Ban giám khảo trân trọng mời các giọng hát dự thi hôm nay là 7 thí sinh sẽ bước lên sân khấu để được sự bình chọn của khán giả. Thí sinh đầu tiên là thí sinh Cang Linh, dự thi bạn nhạc ông Ferguson Daly. Thí sinh thứ hai là thí sinh dự thi bản nhạc Biển Cạn Bùi Đăng Nga. Thí sinh thứ ba là thí sinh Huỳnh Văn Sang, dự thi bản nhạc Tình Mẹ. Thí sinh thứ tư là thí sinh Lê Trần Văn Tuệ, dự thi bản nhạc Em Hạnh Phúc Là Anh Ai Lòng. Thí sinh thứ năm là thí sinh Nguyễn Quốc Nhật, dự thi bản nhạc Không Thể Chia Xa. Thí sinh thứ sáu là thí sinh Vũ Thị Thắm, dự thi bản nhạc Đừng Nói Xa Nhau. Và thí sinh thứ bảy là thí sinh dự thi cuối cùng trong đêm nay, thí sinh Ngô Thị Dung, dự thi bản nhạc Để Nhớ Một Thời Ta Đã Yêu. Và một lần nữa chúng tôi xin một cháu này đồng nhiệm của tất cả quý vị và chú bảy thí sinh đang đại diện sân khấu ở đây để chính thức lọt vào bán kết. Trên đời biển thầm than khóc ngàn lần với tôi, cùng tôi biển chết, cùng em biển tan. Ngàn năm nỗi đau hóa kiếp mây ngàn, cô đơn biển cạn. Có người hẹn tôi tới phương trời, biển xưa lắng nghe
trăng xoa nỗi niềm, biển không lên tiếng. Đời tôi nhỏ bé trước những khát khao biển chim nỗi đau. Tình em quá lớn với những đam mê làm nên oan trái. Sống theo nạo nề há hiểu không về. Vâng em trên đời biển thầm than khóc ngàn lần với tôi. Cùng tôi biển chết, cùng em biển tan. Ngàn năm nỗi đau hoa kiếp mê ngàn cô đơn. Trở về làng quê bao tháng năm xa xôi cách biệt, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nưa. Tìm lại mẹ yêu nơi làng quê, tháng năm ngóng chờ mong người con đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn xưa. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dài nắng dầm. Cho trái ngàn che mất thì hy vọng, dòng đời này nhiều khi cay đắng tối tăm, tại cứ tin tình yêu của nhau. Trong đêm đen anh đã biết bao giọt lệ thầm rơi trên môi em tháng năm qua. Trong tim anh bao xót xa tháng ngày dài mà yêu em nên anh cố quên. Tình mình còn như ngang cách lắm em, đừng cho trái ngang che mất tia hy vọng. Dòng đời này nhiều khi cay đắng tối tăm, ta hãy cứ tin
tình yêu của nhau. Trong đêm đen anh đã biết bao giọt lệ thầm rơi trên môi em tháng năm qua. Trong tim anh bao xót xa tháng ngày dài mà yêu em nên anh cố quên. Tình yêu sẽ khiến cho quả tim vững bước trên thế gian, xóa đi những ngăn cản. Tình yêu sẽ khiến cho thời gian héo úa những tình ta mãi không hề phôi pha. Tình yêu sẽ xóa đi buồn đau những lúc không còn nhau, vẫn trao trái tim hồng. Tình yêu sẽ xóa đi thời gian cho ta được gần nhau mãi không hề chia xa. Cho đến bao giờ
mình mới quên ngày xưa. Thì thôi ta đã hết, chờ nhau sẽ về. Mùa xuân này đã chết, vàng phai náo nề, để lại bao hối tiếc ghi khắc tên người gọi mãi trong đêm buồn. Xin mời bạn mình một chữ sáu, mười hai, hai ba, mười bốn, không hai, mười sáu, mười bốn, không hai, hai ba, mười hai, 14 02 14 16 14 nhất rồi. 4 23 14 nhất rồi. 14 mình có 5. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào dưới là bây giờ. Nhìn thấy là thấy chưa? Nhưng mà chúng tôi xin mời 3 bạn đạt giải nhất nhì 3 trở lại sân khấu. Xin mời bạn mang số danh 23 Ngô Thị Dung hát bản nhạc để nhớ một thời ta đã yêu đã đạt giải 3 của đêm hôm nay. Xin mời bạn Cao Linh mang số danh 02 hát bản Unconditioned đạt số phiếu 49 phiếu giải nhì. Và người có số phiếu bình chọn cao nhất là bạn mang số danh 14 Nguyễn Quốc Nhật hát bản Không Thể Chia Xa. Thầm rơi trên môi em tháng năm qua, trong tim anh bao xót xa tháng ngày dài, mà yêu em nên anh cố quên. Tình yêu sẽ khiến cho qua tim vững bước trên thời gian, xóa đi những ngăn cản. Tình yêu khiến cho thời gian héo úa những tình ta mãi không hề phôi pha. Những lúc không còn nhau vẫn trao trái tim hồng.